Well, this place is one spot in the Glenda Breach where it has been a Melaleuca forest. The forest was destroyed either by bombings or by the wanton cutting by the people in the surrounding areas. This cover now is only the grasses. And these grasses, during the wet season, is all right, but during the dry season, the acid-producing substances are oxidized into very toxic substances. And during the wet season, the rain will come down and dissolve all of these substances, and this causes big ecological problems. This is a very typical profile of an acid sulfate soil. As you can see from here, from the topsoil to about 22 centimeters is the safe for the plant to grow. But from 80 to about 90 centimeters, we still have a very fresh acid-producing region where these bright yellow substances will become extremely acidic upon drying. By careful experimentation, we have found that it is possible to turn this into productive land. There are two things that should be taken care of. The first is precise water management throughout the year. And secondly, we must have a precise selection of crops. Professor Zwan regularly visits these acid soil areas to see how local farmers are getting on. Bác Tám ơi, đất này bác khai thác từ hồi nào? Đất này khai phá từ 1950 hồi chiến tranh chống Pháp đến giờ. Ở đây hồi đó là rừng rú không chứ không có cỏ không chứ không có cái gì hết. Rừng cỏ vậy đó. Tại sao anh phải cuốc đất này làm gì đấy? Lúc này phải để vậy đừng cho nó có độ ẩm, đặng mía nó mới phát triển. Dạ 1 hectare đây là thu hoạch cũng hơn 70 tấn mía. Well, this place was a devastated land about 7 years ago. After 3 years of growing cassava, the soil has been less acidic, and the farmer is trying to grow some rice with the high-yielding rice, such as the crop that we are looking at it now. In fact, we cannot distinguish whether this is grown on a perfectly fertile soil or on a acid sulfate soil. With this kind of setup with the dike and with the water system to keep the acidity in check, we can gradually develop these acid sulfate soils into better land to use for food production. Để thấy được cái tiềm năng lớn của đồng bằng, trước tiên He also presents a regular TV program for farmers in which he visits people who've re-established productive farms and asks them to talk about their methods. Chú Năm Dữ có mặt ở đây thì có chú Năm Dữ là người tìm hiểu là như thế. Not all farmers seem happy to give away their secrets to the television audience, but perhaps more surprising is this officially sponsored promotion of private enterprise, a sort of how to get rich in the countryside. Thì như vậy là tôi tính mỗi năm tôi thu hoạch không nhiều, 150 kg thôi, không tính cao. Nếu có cao nữa thì mình hưởng mình nhờ. Nhưng mà tính bằng giá 3.000. 3.000 này thì 100 thì tức 300.000 thì nó 150 tức 450.000. Thì 450.000 này phải mua là 200 mấy chục vợ lúa. New production is now successful on some war-damaged land, but there are other problems like what to do with the quantities of military debris. Not only were the spray planes left behind, but so were thousands of drums of chemicals, even the rusting remains of the herbicide program. Our concern about what the military was doing to the environment of Vietnam
was received with great interest by those people throughout the world who were concerned about the environmental effects of industrialization, etc. And we brought to them the environmental effects of military action, which really most people had not considered. And we wrote up our findings and published in Science magazine May 1st, 1970, I think. And as a result of that highly critical report by the American Association for Advancement of Science, President Nixon stopped the program of herbicides, abandoned something like 2 or 3 million gallons that were programmed to be used. When they finally left, the Americans abandoned more than just drums of chemicals. Mountains of shells and other dangerous objects were scattered across the landscape. It took time for the Vietnamese to find a use for everything, but today, very little is wasted. So, this is where the sophisticated military hardware ends up. Traditional Vietnamese technology collects it, sorts it, and dumps it in the furnace. The steel could have been used for a peaceful purpose originally, but it wasn't. Only now can it be turned into construction materials, steel rods for reinforcing concrete, so the work of rebuilding the country can go on. Now that most of the smashed bridges and roads have been repaired, private individuals are working hard at building their own houses. In many cases, the new homes will be better than anything they had before. While the men build the houses, the women irrigate the fields. This cooperative style of working is characteristic of the Vietnamese, especially in the north. Watching a group like this, perhaps we can begin to understand why Ho Chi Minh had such confidence that his people would win in the end. For this same spirit of joint effort can still be seen working on a grand scale. Here are all the people from 10 villages digging a canal by hand. Can this really be voluntary work? And could this give us an idea of why life has proved so irksome to the thousands that fled the country? Because the communist way of doing things is not the same as what they were used to? For these young people have come here to work for no more than a lunchtime plate of rice and the feeling that they are contributing something for their country, as their parents did, fighting a guerrilla war. A 100,000 seedlings of Dipterocarpus, one of the best hardwood trees in the world. It used to grow in the devastated Mada forest. So now, they're going to recreate a rainforest from scratch. It's never been done before. The project is masterminded by a veteran local forester, Dang Va Dan. Trồng lại cây dầu ở trên cái khu vực này. Thì bây giờ muốn trồng lại cây dầu trên khu vực này á, thì chúng tôi phải qua một quá trình nghiên cứu. Tức là đến năm 1981 thì 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để mà trồng cây dầu. 1981 thì chúng tôi mới tìm sơ bộ ra một cái phương thức này để
để trồng cái phương thức trồng cây dầu á, thì đầu tiên chúng tôi phải làm một nhiệm vụ á, là tìm ra một cái khu rừng giống tại cái khu vực này để lấy giống tại cái khu vực này mà trồng lại ở khu vực này. Tháng thứ hai nữa là trên đất trống đồi trọc á, thì chúng tôi làm cái nhiệm vụ là đầu tiên là phú xanh lại cái đất trống để cải tạo lại cái đất. Sau đó 2 năm cái cây đó mọc lên rồi á, thì chúng tôi mới đưa cây dầu vào trồng. Thì như thế thì mới bảo đảm được cái độ tàn tre cho cây dầu. Every seedling is treated with care. Here at this state forestry farm, they know what an important project this is. Once these seedlings grow up, other wild trees will be planted. And yet more will be brought in by birds. Once the team has finished planting their morning quota, it's time for lunch. Sticky rice cooked in banana leaves, taken with a good helping of local gossip. Đặc biệt không? Đặc biệt không? Đặc biệt. Dạ. Mai. Ông đi. Chị Hương biết không? Hôm qua em đi ăn ba coi. Em không ăn mấy cái đấy. Ăn tự nhiên đi, đừng quê đứa quỳ đó. Cái này phải nói là đâu cần thanh niên có đàn ông á. So far, 1,500 hectares have been planted here at Mada, and the seedlings are growing well. But at Khuc Phung, they already have some 8-year-old trees of a closely related species. The young trees are examined regularly, and growth rates are already exceeding expectations. Đường kính 1,3 là 19. Chiều cao dưới cành là 8,2 mét. Their measurements show that these trees could be harvested in another 10 or 12 years. With projects like this, there's a possibility of exporting plantation-grown hardwood at a time when many other countries will have no timber left to cut. But back in the Delta, Professor Vauquois has other concerns. Trước thời kỳ chiến tranh, cái vùng đồng bằng sông Cửu Long này có rất nhiều chim và có nhiều cái sân chim nổi tiếng. Nhưng mà trong cái thời kỳ chiến tranh, do bom đạn và cho chất độc hóa học, cho nên cả cái cây cối bị tàn phá và cả cái sân chim cũng là bị tàn phá theo. Sau là thời kỳ chiến tranh, tức là sau một năm 1975 thì các cái sân chim của bắt đầu trở lại ở đồng bằng sông Cửu Long này, đã thành lập nhiều cái sân chim. Lúc đầu những cái sân chim đấy ít thôi, chim không được nhiều, nhưng mà cho đến nay nhờ có cái sự phát triển, trồng thêm nhiều cây và chim càng ngày càng phát triển. But shooting wild birds for food is a popular sport. And after the war, thousands of guns were in private hands. Live birds, too, are offered for sale, even species that are internationally protected. Vauquois' committee are planning to stop all this. Ngoài việc tăng cường cái giáo dục cho nhân dân, có một điều hết sức quan trọng, đó là phải xây dựng các cái luật lệ về bảo vệ thiên nhiên và tổ chức thực hiện
các cái luật lệ đó một cách nghiêm túc. Điều đấy là cũng cần phải được thực hiện sớm, và để có thể có được những cái kết quả là càng ngày càng tốt đẹp trong cái công cuộc là bảo vệ thiên nhiên cũng như là thực hiện cái chiến lược bảo vệ thiên nhiên của Việt Nam. They have already had a spectacular success with the rare Sarus crane. A sanctuary set up just 3 years ago has seen the return of this beautiful bird. From just 25 individuals in 1985, there are now over 1,000, once more completing their traditional migration from Cambodia into Vietnam. But while progress has been made in halting the destruction of the environment, long shadows are still cast by the war. 6 million people are at risk from dioxin poisoning, and the effects are still being felt. Để mà sơ nuôi ai? Nuôi Việt. Nuôi Việt. Còn con thì sao? Đi chơi Honda. Con đi chơi Honda. Mà anh Việt thì có ngủ không? Tối con ngủ được không? Tỉnh không? Viet and Duc are Siamese twins born 7 years ago. It's important to understand that individual cases cannot be attributed to Agent Orange alone. What we can say is that all the problems known to be caused by dioxin have increased in areas that were sprayed. But even one malformed baby would be a cause for concern, and as we know, there are thousands. Cái bé hôm qua sinh là bỏ bác sĩ không nuôi được. Dạ. Thế vậy mang nặng để đau mà cái đứa bé nó mất đi thì em cảm thấy thế nào? Buồn lắm chứ. Mà người thôi kệ gán chứ giờ sao bác sĩ. Dạ. Thế em có định sinh đứa nữa không? Thôi giờ em không ham sanh nữa. Giờ cũng nhờ bác sĩ thôi giúp, em thấy khó khăn quá. Giờ nhờ bác sĩ giúp em thôi cho nó khỏe. Em cũng không biết nghĩ sao thì chắc là Mỹ nó cũng gây ra, nó cũng phá mình cho đi tản lạc, không biết nó làm cái gì mình không biết nữa. Chứ em thấy sao nó làm nhiều cái kỳ cục dữ lắm. Nó làm hoài vậy đó, người lo sợ vậy à. Kinh hồn hoảng sợ vậy, cứ tinh thần cứ nhớ giặt giả sợ, chứ em cũng không biết làm sao nữa. Tức là tại sao Mỹ lại tới Việt Nam và gây chiến tranh ở Việt Nam? Dạ không biết, em cũng không biết làm sao. Em tên họ chi vậy? Em tên Phạm Thị Thúy Nga. Bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 21 tuổi. Tất nhiên như là các bạn biết thì đối với tôi đó là một bác sĩ, một nữ bác sĩ nữa, là phụ nữ nữa, thì tôi rất là thông cảm với những người bệnh nhân của tôi. Và các bạn biết rằng là đối với Việt Nam thì có một đứa con rất là quan trọng cho cái hạnh phúc gia đình của họ. Bây giờ tình trạng sức khỏe của em như thế nào? Vẫn bình thường à, mà vẫn còn ra huyết nữa. Vậy bây giờ em có biết là em bị bệnh gì không? Em nghe nói là đang theo dõi Coreo. Vậy bác sĩ bảo là bị bệnh gì? Em không biết chị, bác sĩ chỉ nói là đang theo dõi ung thư thôi. Chị có thai lần đầu hả? Dạ, em có thai lần đầu tiên. Rồi trễ kinh mấy tháng? Người ta dặn cái gì là chị phải theo dõi, đừng có bỏ nha. Tại vì bệnh của chị rất là nặng. Bị ung
thư còn rất trẻ tuổi, như bệnh nhân cô Thúy Nga này là có 21 tuổi thôi. Thế thì cổ lại bị cắt tử cung vì có ung thư. Thì như vậy là suốt đời cổ có thể sống được, nhưng mà suốt đời cổ sẽ không bao giờ có hạnh phúc nữa. Cho nên nhiều khi chúng tôi mổ những bệnh nhân này nè, chúng tôi vừa khóc mà vừa mổ, mà bị bắt buộc phải mổ để cắt tử cung cho bệnh nhân. Cháu đưa nằm đây nhé, bà xem cho con. Ôi giời ơi, con gái nằm đây nhé. Some families are affected even in the north, which was never sprayed. Nha. Dạ, đã ăn có nhiều không? Nhiều. Guanti too was a guerrilla fighter for over 10 years. He suffered from the effects of Agent Orange during the war, and when he came home and married, his children were affected. Cháu có biết không? Nó mấy cân? 20 cân. Năm 1975 thì coi như là tôi sinh cháu. Thế khi sinh cháu ra thì được có 1,8 cân thôi. Thì nói chung là cũng thấy là không bình thường. Thế nhiều khi đấy cũng không phát hiện ra. Thế khi cứ thấy cháu như thế là ngủ suốt, không thấy cháu mở mắt. Thì tôi mới vành mắt cháu ra thì tôi thấy rằng là mắt cháu nó hơi đùng đục. Thì tôi có đưa đi bệnh viện để khám. Thì nói chung là nằm bệnh viện mắt trung ương 1 tháng trời thì các bác sĩ cũng chỉ nói rằng là cháu không thể chữa được. Thế thì tôi cũng đưa cháu về nhà và nói chung rằng là bản thân thì cũng rất là khổ tâm. Thế nhưng mà sinh cháu ra như thế thì là cũng cố gắng chăm sóc nuôi dưỡng cháu như thế là thật là chu đáo. Thế hiện tại bây giờ từ trước đến nay nói chung là nuôi cháu 12 năm, 13 năm nay thì nói chung là về tất cả mọi cái sinh hoạt của cháu thì đều như là một đứa trẻ mới sinh. Nói chung là sinh cháu như thế này thì nuôi thì cũng rất là vất vả. Nhưng mà đôi khi thì cũng vất vả vì con cái quá, mà có những lúc là vợ chồng cũng va chạm. Thế nhưng mà xong đó thì là coi như là vợ chồng cũng lại gọi là tự động viên an ủi nhau để mà chăm sóc nuôi dưỡng cháu cho nó tốt. Nói chung là trong cái tình hình mà đất nước có chiến tranh, thế mà là những người dân thì ai cũng đều là phải đóng góp cái sức mình vào cái công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Thì chồng tôi cũng là một trong những quân nhân mà ra để mà bảo vệ Tổ quốc, thì tôi thấy rằng là cái nhiệm vụ đó là nhiệm vụ vinh quang. Thế mà không may là bị nhiễm chất độc hóa học như vậy thì tôi cũng thấy rằng là đó là cái hậu quả chiến tranh. Vẫn mà phải đi bộ đội thì suy nghĩ lại anh thấy là anh có làm những cái điều mà anh đã làm không? Báo cáo với chị là không có vấn đề gì cả. Tức mình không làm cái gì để lại. Có đi bộ đội. Bây giờ nếu mà Đảng, Nhà nước mà cần tôi vẫn sẵn sàng lên đường. Không để bà rặn anh hồi bà lên tinh xỉn nó cho anh chạy. Háp miệng nó thở chứ chị. Rồi háp miệng nó thở đi. Để sát đít xuống. Tùy con xuống. Dang rộng chân ra, con nó ngọt. Bế con bé lên chị Hà, canh. Đau bụng không chị? Đau bụng chưa? So even in places like Tây Ninh, most pregnancies do have a happy ending to the delight and relief of everyone.
Vietnam is now ready to get over the past. All they ask is the chance for these healthy children to grow up in peace, so that from the ashes of 40 years of conflict, they can at last build their own country. For these are the children of Vietnam after the fire. Sài Gòn, Hà Nội, trong ta đau trái tim Việt Nam. Đàn bom ơi, lòng tham ơi, khí rơi nào diệt nỗi dân ta. Việt Nam ơi, bừng cơn mơ, chớ mắt nhìn sạch tan căm thù. Hãy xóa hết dấu tích buồn xưa, ngày mai đây những con đường Nam Bắc nở hoa. Bàn tay thân ái lòng không biên giới, anh em ơi lắng nghe tình nhau. Ngày vui lớn sẽ qua trăm cầu, mẹ dâng miếng cau rồi dâng ngọn trầu, cho hai miền chung phùng lòng thấy nao nao. Ngày Nam đêm Bắc tình tràn trong mắt, sẽ thấy trăm bình minh ngọt ngào. Ngựa bay